Tiếp tục liên quan đến đối đầu giữa Nga và phương Tây. Trong khi chiến sự tại Ukraine đang ác liệt, hai ngoại trưởng Mỹ và Nga đã có cuộc gặp ngắn tại hội nghị G20 ở Ấn Độ. Họ trao đổi gì và liệu có tín hiệu nào cho hòa bình hay không? Cũng trong ngày hôm đó, Ngoại trưởng Nga gặp người đồng cấp Trung Quốc, chiến sự cũng là chủ đề chính được bàn thảo. Trên chiến trường, phe thân Nga nói Ukraine mất 70% binh sĩ thiện chiến ở Bakhmut. Trong khi đó, Điện Kremlin nói Ukraine dối trá khi thông báo không liên quan đến các vụ tấn công bằng UAV trong lãnh thổ Nga. Ở bên kia, Tổng thống Zelensky nói chúng ta đã sống sót qua mùa đông nhưng hiểm họa còn ở phía trước. Những thông tin nổi cộm khác trên toàn cầu. Úc, Trung Quốc mong muốn cải thiện quan hệ, nhất là về kinh tế. Bộ Ngoại giao Mỹ thông qua thương vụ bán vũ khí lớn cho đảo Đài Loan. Một nửa dân số thế giới có thể béo phì vào năm 2035. Hàng chục ngàn người phải di tản vì bão lũ ở Malaysia. EU ủng hộ hơn 800 triệu euro cho nỗ lực làm sạch các đại dương. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken hôm 2 tháng 3 cho biết ông đã nói chuyện ngắn với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov bên lề hội nghị G20 ở Ấn Độ, với yêu cầu Moscow chấm dứt cuộc chiến. Trong cuộc đối thoại trực tiếp cấp cao nhất giữa Mỹ và Nga kể từ khi cuộc xung đột bắt đầu, Ngoại trưởng Blinken cho biết đã thúc giục Moscow tham gia vào các hoạt động ngoại giao có ý nghĩa để tạo nên một nền hòa bình công bằng và bền vững. Theo một quan chức Mỹ, cuộc gặp không lên kế hoạch trước của họ kéo dài chưa đầy 10 phút, diễn ra khi quan hệ giữa Washington với Moscow, cũng như với Bắc Kinh, đang ngày càng căng thẳng do chiến tranh và một số vấn đề khác. Tại cuộc họp G20, ông Blinken lấy làm tiếc khi Trung Quốc và Nga từ chối thông qua tuyên bố chung lên án chiến tranh. Ông tái khẳng định sự cần thiết phải tuân thủ luật pháp quốc tế. Hai quốc gia là những bên duy nhất phản đối tuyên bố chung lên án chiến tranh. Khi được hỏi về những dấu hiệu mà Hoa Kỳ và NATO nhìn thấy, Trung Quốc có kế hoạch viện trợ quân sự cho Nga, Ngoại trưởng Blinken nói rằng nhiều quốc gia bày tỏ lo ngại về vấn đề này trong cuộc họp G20. Ông đề nghị Hoa Kỳ cùng với các đối tác xem xét áp đặt trừng phạt đối với Trung Quốc nếu họ quyết định cung cấp vũ khí sát thương cho Nga. Trong cuộc trao đổi với ông Lavrov, nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ cho biết ông hối thúc Moscow đảo ngược quyết định và tái gia nhập Hiệp ước New START. Moscow gần đây đã rút khỏi hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân duy nhất còn lại với Washington. Ông Blinken nói thêm, việc tuân thủ là vì lợi ích của hai nước chúng ta, đó cũng là điều mà mọi người trên thế giới mong đợi ở chúng ta với tư cách là các cường quốc hạt nhân. Tôi đã nói với Ngoại trưởng Lavrov rằng, bất kể điều gì đang xảy ra trên thế giới này hay trong mối quan hệ, Hoa Kỳ luôn sẵn sàng tham gia và hành động để kiểm soát vũ khí chiến lược như Hoa Kỳ và Liên Xô đã làm ngay trong thời gian đỉnh cao của chiến tranh lạnh. Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương đã gặp người đồng cấp Nga Sergei Lavrov hôm 2 tháng 3 bên lề hội nghị G20 ở New Delhi. Cả hai đã trao đổi về quan hệ song phương và giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Theo ông Tần, thời gian qua, quan hệ Trung Quốc-Nga duy trì sự phát triển lành mạnh và ổn định, thiết lập mô hình cho quan hệ nước lớn, đóng vai trò trong đoàn kết và hợp tác giữa các thị trường mới nổi và các nước đang phát triển. Ông cho rằng hai bên cần duy trì trao đổi ở tất cả các cấp, tăng cường liên lạc và phối hợp giữa Bộ Ngoại giao hai nước. Trước tình hình quốc tế phức tạp và nghiêm trọng, Trung Quốc sẵn sàng cùng Nga và các thành viên khác của cộng đồng quốc tế chung tay bảo vệ hòa bình, an ninh, phát triển và thịnh vượng. Về phần mình, ông Lavrov cho biết Nga sẵn sàng phối hợp với Trung Quốc triển khai sự đồng thuận mà nguyên thủ hai nước đã đạt được, tăng cường trao đổi cấp cao và hoạch định hợp tác trên nhiều lĩnh vực. Nga sẵn sàng tăng cường liên lạc chiến lược với Trung Quốc để mang lại sự ổn định hơn cho hệ thống quốc tế. Nga ủng hộ và tích cực tham gia sáng kiến phát triển toàn cầu và sáng kiến an ninh toàn cầu, đồng thời tiếp tục tăng cường phối hợp hai bên trong khuôn khổ Tổ chức Hợp tác Thượng Hải, PRICS và các tổ chức đa phương khác. Hai bên cũng trao đổi quan điểm về cuộc khủng hoảng Ukraine. Ông Tần giải thích về lập trường cơ bản của Trung Quốc là kêu gọi nỗ lực chung để duy trì các mục đích và nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc, ủng hộ một giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng, phản đối việc thổi bùng ngọn lửa và phá vỡ các cuộc đàm phán hòa bình, đồng thời phản đối tiêu chuẩn kép như các biện pháp trừng phạt và gây áp lực. Trung Quốc ủng hộ mọi nỗ lực nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng một cách hòa bình, sẽ tiếp tục đóng vai trò mang tính xây dựng trong vấn đề này. Ông Lavrov đánh giá cao vai trò mang tính xây dựng của Trung
Quốc, đồng thời cho biết phía Nga luôn sẵn sàng đàm phán và đối thoại. TASS dẫn lời một quan chức thân Nga cho rằng các đơn vị thiện chiến nhất của Ukraine đã mất đến 70% binh sĩ ở xung quanh Bakhmut. Ông Igor Klimakovsky, cố vấn cho quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng, ngày 1 tháng 3 nói trên đài nhà nước Nga rằng quân đội Ukraine đã mất 70% binh sĩ thuộc các đơn vị thiện chiến nhất ở Bakhmut. Họ phải rút lui để tái tổ chức lực lượng. Nếu Kiev gửi thêm quân đến Bakhmut, một lần nữa đó lại là các quân nhân thuộc lực lượng phòng vệ, có kỹ năng chiến đấu kém. Điều đó cho thấy Ukraine đang đẩy chiến binh của họ vào chỗ chết, nhưng Kiev không thực sự quan tâm. Quan chức thân Moscow nói thêm. Ông Klimakovsky cũng ca ngợi sự chuyên nghiệp của các lực lượng Nga tác chiến xung quanh Bakhmut và tin rằng thắng lợi của Nga chỉ là vấn đề thời gian. Ukraine chưa bình luận về các bình luận nói trên. Cách đây hơn một tuần, Tổng thống Ukraine Zelensky nói rằng quân đội của đất nước ông quyết tâm bảo vệ Bakhmut, nhưng không bất chấp mọi giá và không muốn tất cả binh sĩ nằm lại ở đây. Theo TASS, Bakhmut nằm trong khu vực do Kiev kiểm soát ở Donetsk. Đây là trung tâm giao thông và hậu cần quan trọng của Ukraine ở vùng Donbass. Giao tranh bùng nổ ác liệt từ tháng 7 năm ngoái ở Bakhmut đã khiến hàng nghìn binh sĩ mỗi bên thiệt mạng. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 1 tháng 3 cho biết Moscow thông tin lời nói của giới chức Ukraine rằng họ chưa từng thực hiện các vụ tấn công UAV nhằm vào lãnh thổ Nga. Chúng tôi không tin họ, hãng tin Anadolu trích lời ông Peskov trong một cuộc họp báo ở Moscow. Đây là bình luận của Điện Kremlin sau khi cố vấn cho Tổng thống Ukraine, ông Mikhailo Podolyak phủ nhận Kiev đã dùng UAV tập kích trong lãnh thổ Liên bang Nga. Bộ Quốc phòng Nga gần đây cáo buộc Ukraine sử dụng UAV tấn công các cơ sở hạ tầng ở nhiều tỉnh của Nga. Cụ thể, Nga nói một UAV rơi xuống địa điểm cách thủ đô Moscow khoảng 100 km về hướng đông nam trong ngày 28 tháng 2, trong khi 2 UAV khác bị bắn hạ ở miền nam nước Nga. Giới chức cũng từng đóng không phận ở thành phố miền Bắc Saint Petersburg nhằm phản ứng vật thể mà một số kênh truyền thông Nga cho là UAV. Không có báo cáo về người bị thương trong các sự việc gần đây trên bầu trời Nga. Thống đốc tỉnh Moscow, ông Andrei Vorozhov ra thông cáo liên quan sự cố UAV rơi xuống quận Koloma, mục tiêu chắc chắn nhằm vào cơ sở hạ tầng dân sự, nhưng khu vực này không chịu thiệt hại, không có thương vong hay thiệt hại trên mặt đất. Lực lượng an ninh của FSB và các cơ quan chức năng khác của Nga đang điều tra. Giới chức Nga không nói rõ về cơ sở hạ tầng bị nhắm mục tiêu, nhưng đài Al-Jazeera cho biết công ty năng lượng khổng lồ Gazprom của nhà nước Nga có đặt một cơ sở tại làng Gubatovo, nơi gần UAV rơi xuống. Hình ảnh chụp UAV cho thấy nó giống với loại mà Ukraine sử dụng. Phương tiện này có thể bay xa đến 800 km, nhưng không thể mang một lượng lớn chất nổ, theo Al-Jazeera, trong khi phía Ukraine nói rằng họ không liên quan. Trong một vấn đề khác, ông Peskov được hỏi về việc những lá quốc kỳ Ukraine đã tung bay tại trường đại học tổng hợp hữu nghị các dân tộc Nga, một trong những đại học lớn nhất xứ sở Bạch Dương vào hôm 23 tháng 2, ngày về quốc Nga. Ông Peskov nói rằng cần hiểu rõ ai đã cắm cờ và mục đích của họ. Trong những trường hợp như vậy, hành vi cắm cờ này thể hiện ủng hộ phần tử dân tộc chủ nghĩa. Đây là chế độ mà quân đội Nga đang chiến đấu, ông Peskov nói. Ngoài ra, ông cũng trả lời câu hỏi về chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đến Kazakhstan. Phát ngôn viên này cho rằng chuyến thăm không ảnh hưởng quan hệ truyền thống giữa Moscow với đất nước Trung Á. Ông Peskov nói thêm, Nga trân trọng mối quan hệ với Kazakhstan và hai nước gắn kết trong nhiều mặt của hợp tác song phương, bao gồm cùng tham gia vào các dự án phát triển. Chúng tôi ghi nhận những bước tiến rất tích cực trong nỗ lực phát triển mối quan hệ ở khu vực, ông Peskov khẳng định. Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 2 tháng 3 cho biết Ukraine đã sống sót qua mùa đông nhờ nỗ lực của chính phủ để đảm bảo nguồn cung cấp năng lượng và hệ thống sưởi ấm. Thế nhưng hiểm họa đối với hệ thống điện của đất nước vẫn còn rất nghiêm trọng. Theo truyền thống, ngày đầu tiên của tháng 3 đánh dấu mùa đông khép lại ở Ukraine và Nga, dù cho biết trời vẫn còn giá lạnh. Từ tháng 10 năm ngoái, Kiev và phương Tây cáo buộc Moscow đã vũ khí hóa mùa đông, liên tục rút cơn mưa tên lửa tấn công khắp các cơ sở năng lượng của Ukraine, hủy hoại hệ thống cung cấp điện, nước và sưởi ấm nhằm khiến Kiev khuất phục và ngồi vào bàn đàm phán. Phía Nga bác bỏ những lời tố cáo này, nói rằng họ dùng vũ khí chính xác để tấn công các mục tiêu liên quan đến quân đội Ukraine. Ngày 2 tháng 3, Tổng thống Zelensky phát biểu, mùa đông đã qua, một mùa đông vô cùng thử thách cho mỗi người dân Ukraine. Không hề phóng đại khi nói rằng mỗi người trong chúng ta đã đối mặt với khó khăn, cảm nhận khó khăn. Nhưng chúng ta đã có thể xoay sở để đảm bảo hệ thống điện và sưởi ấm ở Ukraine. Dù sao, hiểm họa đối với mạng lưới năng lượng vẫn còn đó, và các công việc sẽ được tiếp tục để đảm bảo hệ thống năng lượng vận hành bình thường.
Tổng thống cho biết ông đã cùng các quan chức thảo luận về việc đảm bảo nguồn cung năng lượng khi nhu cầu sử dụng sẽ thay đổi từ mùa đông sang mùa xuân, hè. Các nhóm nhân quyền cho biết những vụ oanh kích cơ sở năng lượng đã gây tác động đáng kể đến người dân Ukraine. Họ kêu gọi tiến hành điều tra khả năng đã xảy ra tội ác chiến tranh. Từng có thời điểm hàng trăm nghìn người Ukraine phải sống trong bóng tối, chịu mất điện kéo dài giữa tiết trời âm độ. Trưởng công tố Tòa án Hình sự Quốc tế ông Karim Khan đã đến Ukraine hôm 28 tháng 2, bắt đầu điều tra những đợt tấn công tên lửa và UAV nhằm vào hệ thống điện và các cơ sở hạ tầng khác của Ukraine. Các công ước Geneva và nhiều nghị định thư bổ sung được soạn bởi các tòa án quốc tế khẳng định rằng những bên liên quan trong xung đột phải phân biệt giữa mục tiêu dân sự và mục tiêu quân sự. Việc tấn công vào mục tiêu dân sự hoàn toàn bị cấm. Công tố viên Karim Khan phát biểu tại Kiev rằng, nói chung, chúng tôi nhìn thấy một hệ thống về số lượng, quy mô và chiều sâu của các vụ tấn công vào lưới điện của Ukraine. Chúng tôi cần tìm hiểu vì sao hành động này xảy ra và liệu các mục tiêu có hợp pháp hay không. Tuy nhiên, Tòa án Hình sự Quốc tế và hệ thống tư pháp Ukraine sẽ phải giải quyết khối lượng công việc khổng lồ về các nghi án tội ác phạm phải trong xung đột. Giữa lúc cuộc chiến ở Đông Âu đã bùng nổ hơn một năm và chưa có dấu hiệu sớm ngừng lại, nhiều vụ án sẽ mất nhiều năm để xử lý. Trung Quốc và Úc cam kết thúc đẩy đối thoại ở các cấp độ khác nhau để tiếp tục ổn định và cải thiện quan hệ song phương. Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương và người đồng cấp Úc Penny Wong đã đưa ra nhận xét trên vào hôm 2 tháng 3 trong cuộc gặp bên lề hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao G20 tổ chức tại thủ đô New Delhi của Ấn Độ. Ông Tần cho biết, Trung Quốc và Úc nên thực hiện sự đồng thuận đạt được tại hội nghị thượng đỉnh Bali giữa lãnh đạo hai nước, tôn trọng lợi ích cốt lõi và các mối quan tâm chính của nhau, đồng thời trân trọng mối quan hệ song phương đang được cải thiện. Ông cho rằng hai nước đã khởi động lại hoặc nối lại đối thoại về ngoại giao, kinh tế và thương mại. Hai nước cần tiếp tục thúc đẩy đối thoại và trao đổi ở tất cả các cấp. Hai nước nên xem xét và xử lý đúng đắn những khác biệt, cũng như giải quyết các mối quan tâm chính đáng của nhau. Trung Quốc hy vọng phía Úc sẽ cung cấp một môi trường kinh doanh công bằng, bình đẳng và không phân biệt đối xử với các doanh nghiệp nước ngoài. Về phần mình, bà Wang cho rằng mối quan hệ lành mạnh giữa Úc và Trung Quốc là vì lợi ích chung của hai bên, đồng thời nhắc lại cam kết của Úc trong quản lý sự khác biệt giữa hai nước. Úc sẽ cùng thực hiện các kết quả của vòng đối thoại chiến lược Trung Quốc-Úc và đồng ý nối lại nhiều đối thoại hơn giữa hai nước. Lưu ý hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Úc và Trung Quốc có lợi cho cả hai bên. Bà cho biết Úc hoan nghênh đầu tư của Trung Quốc và luôn đối xử bình đẳng với các công ty Trung Quốc. Tuy nhiên, các công ty Trung Quốc cần tôn trọng luật pháp của Úc như bảo vệ môi trường, không thực hiện các hoạt động mờ ám và không can thiệp vào nội bộ chính trị của Úc. Về đối ngoại, bà hy vọng Trung Quốc đóng vai trò tích cực trong việc thúc đẩy hòa bình, ổn định và thịnh vượng trên thế giới, nhất là giúp giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine. Hoa Kỳ đã chấp thuận bán thêm vũ khí cho quần đảo Đài Loan với lô trị giá 619 triệu đô la, bao gồm đạn dược cho máy bay chiến đấu F-16. Đây là quyết định có thể gây thêm xích mích giữa nước này với Trung Quốc. Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết trong một tuyên bố rằng họ đã phê duyệt việc bán tên lửa để sử dụng trên máy bay F-16 cùng với thiết bị hỗ trợ. Đó là tên lửa loại AGM-88, tên lửa không đối không và các bệ phóng. Quần đảo Đài Loan được Hoa Kỳ hỗ trợ không chính thức và có một phi đội F-16 mua từ Mỹ. Trung Quốc xem quần đảo Đài Loan là lãnh thổ của mình, có thể kiểm soát bằng vũ lực nếu cần thiết. Các bên bị chia rẽ trong cuộc nội chiến năm 1949. Kể từ đó, chính phủ ở thủ đô Bắc Kinh chưa bao giờ kiểm soát quần đảo này. Hoa Kỳ là nhà cung cấp thiết bị quân sự chính cho Đài Loan. Trung Quốc luôn phản đối việc mua bán này trong quá khứ, bằng các biện pháp trừng phạt và nhiều áp lực khác. Sau khi việc mua bán vũ khí được phê duyệt, giao hàng có thể mất nhiều năm. Đài Loan thường than thở về sự chậm trễ trong việc nhận vũ khí mà họ đã mua. Các loại vũ khí trên sẽ được cung cấp bởi tập đoàn Raytheon và Lockheed Martin. Theo một báo cáo mới đây, hơn một nửa dân số thế giới sẽ bị thừa cân hoặc béo phì vào năm 2035 nếu không có hành động cụ thể. Bản đồ năm 2023 của Liên đoàn Béo phì Thế giới dự đoán rằng 51% thế giới, tương đương với hơn 4 tỷ người, sẽ bị béo phì hoặc thừa cân trong vòng 12 năm tới. Báo cáo cho thấy tỷ lệ béo phì đang gia tăng đặc biệt nhanh ở trẻ em và ở các nước có thu nhập thấp. Mô tả tài liệu là một cảnh báo rõ ràng. Giáo sư Louis Bon, Chủ tịch Liên đoàn Béo phì Thế giới cho rằng các nhà hoạch định chính sách cần phải hành động ngay để ngăn chặn tình hình trở nên tồi tệ hơn. Bà nói trong một tuyên bố, thật đáng lo ngại khi thấy tỷ lệ béo phì tăng nhanh ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Các chính phủ và nhà hoạch định chính sách trên khắp thế giới cần phải làm tất cả những gì có thể để tránh chuyển các chi phí về sức khỏe, an sinh xã hội và kinh tế cho thế hệ trẻ. Báo cáo cho thấy béo phì ở trẻ em có thể tăng hơn gấp đôi so với mức năm 2020, lên 208 triệu bé trai và 175 triệu bé gái vào năm 2035. Chi phí xã hội tăng đáng kể do tình trạng sức khỏe liên quan đến thừa cân có thể đạt hơn 4.000 tỷ đô la vào năm 2035, tương đương với 3% tổng sản phẩm quốc nội toàn cầu. Tuy nhiên, các tác giả cho biết họ không đổ lỗi cho cá nhân mà kêu gọi tập trung vào yếu tố xã hội, môi trường và điều kiện sinh học. Báo cáo sử dụng chỉ số khối cơ thể BMI để đánh giá, một con số được tính bằng cách lấy cân nặng của một người tính bằng kg, chia cho bình phương chiều cao tính bằng mét của một người. Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, chỉ số BMI trên 25 là thừa cân và trên 30 là béo phì. Vào năm 2020, 2,6 tỷ người rơi vào các nhóm này, tương đương với 38% dân số thế giới. Báo cáo cũng cho thấy hầu hết các quốc gia sẽ chứng kiến sự gia tăng người béo phì trong những năm tới, nhất là các quốc gia có thu nhập thấp hoặc trung bình ở châu Á và châu Phi. Dữ liệu sẽ được trình bày cho các nhà hoạch định chính sách của Liên Hiệp Quốc và các quốc gia thành viên vào tuần tới. Lực lượng cứu hộ đã giúp các gia đình bị mắc kẹt trên mái nhà đưa những người khác đến nơi an toàn khi nhiều ngôi làng và thị trấn ở một số vùng của Malaysia bị nhấn chìm trong nước lũ, khiến hơn 26.000 người phải sơ tán tính đến ngày 2 tháng 3. Một người đã thiệt mạng khi ô tô bị nước cuốn trôi. Bang Johor ở phía nam gần nước láng giềng Singapore bị ảnh hưởng nặng nề nhất với khoảng 25.000 người phải chuyển đến các trung tâm cứu trợ trong trường học và hội trường cộng đồng. Các quan chức cho biết con số có thể đã tăng hơn gấp đôi trong 2 ngày qua. 5 bang khác cũng bị lũ lụt tấn công sau khi mưa không ngớt làm ngập nhiều khu vực. Cục Khí tượng Malaysia cho biết nước này đang trải qua đợt mưa lớn liên tục thứ 6 kể từ tháng 11 năm 2022, đồng thời cảnh báo tình trạng này có thể kéo dài đến tháng 4 2024. Vào tháng 12 năm 2022, hàng chục ngàn người Malaysia cũng phải sơ tán do lũ lụt. Cục Khí tượng cảnh báo mưa sẽ kéo dài ở Johor và các vùng khác của đất nước, có thể gây ra lũ quét. Các bài đăng trên mạng xã hội cho thấy hình ảnh một con đường bị sập do nước tràn sau trận mưa lớn, xe cộ và nhà cửa ngập trong nước bùn và các cửa hàng phải tạm đóng cửa. Tại Johor, nhà chức trách thông tin, một người đàn ông lái xe trong một đồn điền dầu cọ được tìm thấy đã chết khi lực lượng cứu hộ vớt được chiếc ô tô bị nước cuốn trôi. Hình ảnh do Cơ quan Phòng chống lũ lụt quốc gia đăng tải cho thấy lực lượng cứu hộ lội nước tại Johor để giúp các nạn nhân bị mắc kẹt trong nhà và bế một em bé trong xô đến nơi an toàn. Cơ quan này cảnh báo rằng nước ở 25 con sông trên toàn quốc đã đạt đến mức nguy hiểm. Một hội nghị toàn cầu để cứu các đại dương trên thế giới đã khai mạc tại Panama vào ngày 2 tháng 3 với cam kết của EU ủng hộ 816 triệu euro cho nghiên cứu, giám sát và bảo tồn các vùng biển. Trong 2 ngày, giới lãnh đạo chính trị và kinh doanh, các nhà hoạt động môi trường và học giả đã thảo luận cách tốt nhất để giải quyết vô số các mối đe dọa đối với đại dương, từ biến đổi khí hậu, ô nhiễm rác, đánh bắt và khai thác thủy sản quá mức. Liên minh châu Âu tuyên bố sẽ dành 816 triệu euro cho các dự án liên quan đến đại dương trong năm nay. Phần lớn số tiền, khoảng 320 triệu euro, sẽ dành cho nghiên cứu bảo vệ đa dạng sinh học biển và giải quyết các tác động của biến đổi khí hậu trên biển. 250 triệu euro sẽ được dùng để phóng vệ tinh Sentinel-1C để quan sát băng tan và theo dõi tác động của biến đổi khí hậu. 24 triệu euro khác để cải thiện quản lý nghề cá. Đại diện EU phát biểu tại hội nghị. Đại dương là một phần của đời sống con người chúng ta, bảo tồn là trách nhiệm chung của mọi người. Đặc phái viên về khí hậu của Hoa Kỳ, ông John Kerry đã tham dự lễ khai mạc vào hôm 2 tháng 3. Sau đó, Tổng thống Panama Laurentino Cortizo ký sắc lệnh mở rộng khu bảo tồn biển Banco Volcan từ 14.000 lên 93.000 km2. Bộ trưởng Môi trường nước này, ông Mercedes Concepcion cho biết, Panama sẽ bảo tồn hơn 54% diện tích đại dương bên trong vùng đặc quyền kinh tế của mình. Ông John Kerry, đại diện cho Mỹ, nói rằng hội nghị này cực kỳ quan trọng vì nó tập trung vào hành động chứ không phải lời nói. Đó là về những cam kết và những giải pháp thực sự. Trước thềm hội nghị, đại diện Liên minh châu Âu, Mỹ, châu Mỹ Latin và các quần đảo Thái Bình Dương đã kêu gọi ký kết một hiệp ước về biển. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres vào hôm 1 tháng 3 đã kêu gọi các nhà đàm phán ký kết một hiệp ước mạnh mẽ và đầy tham vọng về biển cả. Ông nói,
Đại dương của chúng ta đã chịu áp lực trong nhiều thập kỷ. Chúng ta không thể phớt lờ tình trạng khẩn cấp của đại dương được nữa. Các chủ đề khác trong chương trình nghị sự về đại dương bao gồm mở rộng các khu bảo tồn biển và phát triển một nền kinh tế xanh bền vững. Bao phủ 3/4 diện tích trái đất, đại dương là nơi sinh sống của 80% sự sống trên hành tinh và cung cấp nguồn thực phẩm cho hơn 3 tỷ người. Kể từ Hội nghị Đại dương quốc tế đầu tiên vào năm 2014, các quốc gia tham gia đã cam kết hơn 108 tỷ đô la để bảo vệ hơn 5 triệu dặm vuông biển. Cuộc họp diễn ra khi nhiều công ty đa quốc gia đang để mắt đến khoáng sản dưới đáy đại dương. Chúng bao gồm mangan, kim loại quan trọng trong sản xuất pin. Các nhà môi trường nói rằng việc khai thác tài nguyên này sẽ tàn phá hệ sinh thái dưới biển sâu. Các tổ chức phi chính phủ cũng lo ngại về việc đánh bắt cá quá mức, mong muốn đẩy mạnh việc sử dụng vệ tinh để giám sát các đội tàu cá. Ông Andrew Sharpless, giám đốc điều hành của tổ chức phi chính phủ Oceana, nói với AFP rằng các nước phải yêu cầu các đội tàu đánh cá của họ nằm trong diện theo dõi toàn thời gian bằng vệ tinh để tất cả biết rằng họ đang đánh bắt một cách trung thực ở những vùng biển được phép. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Ngọc Anh xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.